Những chướng ngại vật trên con đường bạn đang đi là vàng. Vì thế đừng tìm cách né tránh chúng, hãy nhắm thẳng tới đó mà đi. Nếu tôi nói vậy bạn có tin không? Ngày xưa có một vị vua, một hôm ông quyết định để một tảng đá khá lớn ngay chính giữa đường nhiều người qua lại. Sau đó ông đứng núp đằng xa và theo dõi xem có ai chịu rời tảng đá ra khỏi đường đi hay không. Có một số lái buôn giàu có đi qua thấy tảng đá giữa đường thì họ tìm cách đi vòng quanh nó. Nhiều người khác thì lên tiếng oán trách nhà vua tại sao không giữ đường xá thông thoáng cho dân chúng. Nhưng không một ai trong số họ chịu rời tảng đá đi cả. Cuối cùng có một người nông dân đang gánh rau đi tới và ông nhìn thấy tảng đá nằm ngay giữa đường. Anh nông dân này quyết định dùng hết sức để đẩy tảng đá ra một bên. Sau rất nhiều vật lộn thì anh này cuối cùng cũng thành công. Sau đó anh quay lại chỗ gánh rau của mình thì anh nhìn thấy một chiếc ví nằm ngay chỗ tảng đá trước đó. Khi anh ta mở chiếc ví ra thì vô cùng ngạc nhiên, anh ta thấy rằng bên trong đó là rất nhiều những đồng tiền vàng và một mẩu giấy nhỏ của nhà vua ghi rằng những đồng tiền vàng này là dành cho người đã rời tảng đá này đi. Bạn thấy không, mỗi thử thách trên đường đời thực ra là một cơ hội để chúng ta thay đổi hoàn cảnh. Vì thế chướng ngại vật hay thử thách chỉ là tên gọi khác của cơ hội mà thôi. Thử thách chính là vàng được ngụy trang dưới hình thù của một hòn đá. Vì thế khi gặp thử thách đừng sợ hãi, đừng than vãn, hãy hào hứng lên, hãy dùng sự sáng tạo, dùng khả năng của mình để tạo ra giải pháp và giá trị. Tuy nhiên đây không là cách mà chúng ta thường làm, đúng không? Thông thường khi gặp thử thách, việc đầu tiên chúng ta làm đó là sợ, là ngại, là tìm cách đi đường vòng, là chọn đường tắt, thậm chí bỏ cuộc. Đây là cách mà số đông vẫn làm, phải không nào? Tuy nhiên nếu như bạn muốn trở thành một trong số ít những người tạo ra giá trị đích thực cho cuộc đời, có lẽ giờ là lúc bạn cần bắt đầu làm những việc mà số đông né tránh. Khi 100 người than vãn về việc hòn đá nằm chình nghình giữa đường, liệu bạn có sẵn sàng là người duy nhất dừng lại và quẳng nó sang một bên hay không? Tuy nhiên nói thì dễ hơn làm, đúng không nào? Việc đối mặt với thử thách thì khó hơn việc đi đường vòng, đi đường tắt rất nhiều. Tuy nhiên nếu bạn muốn thực sự đặt chân trên con đường thành công thì bạn cần sẵn sàng làm những việc khó. Bởi vì cuộc sống là cho và nhận mà. Nếu bạn muốn nhận lại thành công, nếu bạn muốn nhận lại sự giàu có, nếu bạn muốn nhận lại những gì bạn mong muốn thì bạn cần sẵn sàng cho đi. Và ở đây là cho đi thời gian, công sức, sự sáng tạo, tài năng, tuổi trẻ của mình. Khi mà ai cũng chỉ quan tâm đến lợi ích bản thân họ và thắc mắc tại sao tôi phải rời hòn đá này đi để cho người khác được hưởng lợi, thì bạn hãy xắn tay áo lên và gạt chướng ngại vật sang một bên. Trước hết là cho mình, sau đó là cho những người đi theo sau bạn. Khi bạn làm được điều đó thì cuộc sống sẽ đền đáp lại bạn nhiều hơn những gì bạn có thể tưởng tượng. Tôi có một người bạn rất đặc biệt và cha của cô là một doanh nhân vô cùng thành đạt. Ông đã từng dạy cô rằng ăn thì hãy chọn đồ ngon nhất mà ăn, mặc thì hãy chọn thứ đẹp nhất mà mặc, đường hãy chọn đường khó nhất mà đi. Tại sao? Bởi vì đường khó là nơi mà cần lắm những người tạo ra được giá trị đích thực. Hãy nhớ rằng thế giới này cần bạn và những giá trị chỉ bạn mới có thể tạo ra. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Bye!